Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm ý tưởng mới lạ cho mùa trung thu năm nay, thì đây là một gợi ý Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Với lớp vỏ bên ngoài vô cùng mềm dẻo, được làm từ bột nếp. Phần nhân thì đậm đà thơm ngon, màu sắc và hình dạng rất là bắt mắt. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân trước. Nhân thì Hana sử dụng 100g tôm. Sau khi lột vỏ, rửa thật sạch, mình sẽ lau khô và đem đi băm nhỏ. Tôm sau khi mình băm xong, mình sẽ cho vào tô và thêm vào 30g hành lá cắt nhỏ, 100g củ cà rốt cắt hạt lựu nhỏ. Phần nấm đông cô thì Hana sử dụng 20g nấm đông cô khô. Sau khi ngâm mềm với nước, rửa thật sạch, mình cũng đi cắt hạt lựu nhỏ. 150g thịt heo xay, nêm vào, 1 muỗng cà phê bột nêm ga, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay và 1/2 muỗng canh bột khoai tây hoặc là bột bắp để cho phần nhân này được dẻo mịn hơn. Sau đó trộn đều tất cả các nguyên liệu lên. Nhân sau khi chuẩn bị xong, cô bác, anh chị và các bạn bọc kín lại và để trong tủ lạnh trước khi làm. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Trước khi làm phần bột, Hana lấy 70g bí đỏ cắt nhỏ và đem đi hấp cho tới khi bí mềm. Hôm nay mình sẽ làm 3 màu. Với màu vàng, Hana sử dụng 100g bột nếp. Mình sẽ rây cho bột được mịn, sau đó để qua một bên. Trong một cái son nhỏ, cho vào son 10g bột gạo, 1 muỗng canh dầu ăn, 1/4 muỗng cà phê muối và 50ml nước, khuấy đều lên. Sau đó bắt lên bếp khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp hơi sạch lại thì mình sẽ tắt bếp. Cho hết phần bột đang còn nóng này vào tô và trộn đều lên. Sau đó cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đeo bao tay vào. Mình sẽ dùng tay chà bột trong lòng bàn tay để cho phần bột nếp và hỗn hợp bột gạo được trộn đều với nhau. Mình làm như vậy thì phần bột sau khi hấp xong rất là dẻo và bóng. Bí hấp bây giờ đã chín và mềm thì mình sẽ tắt bếp, lấy ra và nghiền cho thật là mịn. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng để trong dĩa mà nghiền, mình sẽ múc bí ra. Mình làm như vậy thì phần bí không quá nhão khi cho vào bột. Cho hết phần bí nghiền mịn vào bột và nhồi thành một khối dẻo mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thấy bột vẫn còn khô, mình mới cho từ từ phần nước bí. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn gia giảm lượng nước cho vào nha. Bột đạt là sau khi nhồi xong, bột dẻo mịn và không bị nứt. Phần bột này cô bác, anh chị và các bạn nhớ để trong hộp kín, kẻo gió vào bị khô bột. Tiếp theo mình sẽ làm phần bột màu trắng. Bột màu trắng Hana cũng sử dụng nguyên liệu giống như bột màu vàng.
Phần nước thì mình sẽ dùng 50ml nước ấm. Mình làm nước ấm thì phần bột bánh sẽ dẻo mịn hơn. Cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ cho từ từ nước vào bột tùy theo độ hút nước. Mình đừng cho một lần bột bị nhão. Và cuối cùng là phần bột màu xanh. Mình thay thế nước bằng nước lá dứa. Hana lấy khoảng 20g lá dứa. Mình sẽ xay với 100ml nước ấm. Sau đó lọc lấy khoảng 60ml nước lá dứa, cho từ từ vào bột và nhồi đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không muốn lá dứa bị mất màu khi hấp, mình có thể thêm một ít tinh chất lá dứa dao để tạo màu. Bột sau khi làm xong mình cũng nhớ bọc kín lại để tránh bị khô. Để tạo hình bánh thì Hana sử dụng khuôn nhấn lò xo 50g để bánh được sắc nét và không bị dính khuôn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo bột cho kỹ phần mặt khuôn và bên trong khuôn. Để làm bánh bóng đẹp hơn thì Hana không sử dụng bột nếp để áo mà Hana sử dụng bột năng. Mỗi một cái bánh mình sẽ sử dụng khoảng 30g bột. Phần bột trắng thì Hana dùng 27g. Phần bột bây giờ không được dẻo mịn lắm, vì vậy cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhồi và gấp khúc lại. Sau đó nhồi khoảng 3-4 lần cho tới khi bột dẻo mịn kéo ra không bị đứt khúc giống như của Hana. Thì khi tạo hình rất là sắc nét và đẹp, phần bánh không bị nứt. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mới lấy nhân từ trong tủ lạnh ra để tạo hình. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn muốn ăn nhân nhiều hay vỏ nhiều. Nhưng mà mình đừng làm vỏ mỏng quá, vì nếu vỏ mỏng quá một chút mình nhấn bánh sẽ bị xì nhân ra ngoài. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn trứng muối, mình có thể cho vào khoảng 1/4 lòng đỏ trứng muối. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana để Hana có thêm động lực làm những món ăn tiếp theo nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Bột sau khi vo tròn lại, mình cũng áo một lớp bột năng thật là kỹ bên ngoài để một chút mình tạo hình không bị dính vào khuôn. Để cho phần tạo hình được dễ dàng hơn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lăn bột thành một khối giống như quả trứng gà là được. Phần bột màu vàng để tạo hoa văn trên mặt bánh thì Hana sử dụng 3g và cũng nhồi sơ bột lại để cho đường hoa văn được sắc nét. Sau khi vo tròn bột lại thì mình sẽ ấn dẹp. Và áo một lớp bột bên ngoài. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần áo một mặt bột mà thôi. Khuôn thì cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ áo kỹ bột. Sau đó mình sẽ đặt khuôn vào và nhấn bánh. Trong khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Để một chút, mình làm xong, mình hấp liền, không cần phải chờ đợi. Với tất cả các màu còn lại, cô bác, anh chị và các bạn cũng làm giống như vậy. Mình có thể tạo theo hoa văn màu sắc tùy ý của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình chống dính kỹ thì phần hoa văn rất là sắc nét. Bánh sau khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ để trong hộp kín để tránh bột bị khô khi hấp không còn đẹp. Mình sẽ hấp bánh ở lửa vừa khoảng 10 phút. Trong thời gian 10 phút hấp, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra xả hơi.
Vì nếu mà mình hấp luôn một lần thì phần bánh dễ bị phù và phần hoa văn sẽ bị mất nét. Cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ thì sẽ rất dễ dàng thành công với món bánh trung thu này nha. Bánh sau khi hấp xong, mình sẽ quét lên mặt bánh một lớp dầu mỏng để tránh bột bị khô. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Bánh rất là mềm và dẻo, màu sắc và hoa văn rất là đẹp. Hương vị bên trong thì rất là thơm và ngon. Bánh rất là vừa ăn nên không cần phải thêm nước chấm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn phần nước chấm kem, mình có thể làm nước mắm chua ngọt giống như nước mắm ăn bánh beo. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh cho mùa trung thu năm nay. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem